Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn về một đầu Betamax rất đặc biệt. Đó chính là đầu Sony model là SL200D. Thoạt nhìn bên ngoài chúng ta thấy rằng nó chỉ là một máy Betamax thông thường. Vậy thì điều gì đã khiến cho nó trở nên đặc biệt? Model SL200D này được Sony tung ra thị trường Nhật Bản vào tháng 4 năm 1993 và nó là model Betamax cuối cùng của Sony. Kể từ sau model SL200D này thì Sony không còn thiết kế một mẫu Betamax nào khác cả. Thì đây chính là model dành cho thị trường Nhật. Ngoài ra nó còn có một phiên bản dành cho thị trường Mỹ, đó chính là SLHF2000. Và thêm một điều vô cùng đặc biệt nữa, đó chính là model SLHF2000 cũng là model cuối cùng được bán ra ở thị trường Mỹ. Hiện nay thì các tay chơi Betamax săn lùng đầu này rất nhiều. Ở trên những trang bán đồ cũ hoặc trang đấu giá thì là giá thành của đầu này cũng không hề rẻ. Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến việc này. Nguyên nhân đầu tiên có thể kể đến, có thể đây là model Betamax cuối cùng cho nên là có giá trị sưu tầm cao. Một vài nguyên nhân khác nữa thì đây chính là một model đời mới, nó quy tụ rất nhiều công nghệ, sử dụng rất bền, có nhiều tính năng tiên tiến, kích thước nhỏ gọn và dễ sử dụng. Máy này được giới thiệu đầu tiên ở Nhật vào năm 1993, tuy nhiên nó vẫn còn được sản xuất vào nhiều năm sau đó. Chẳng hạn như máy này đi, nó được sản xuất vào năm 2000. Đây chính là máy Beta Hi-Fi, nó đọc được cả băng beta thường, băng beta Hi-Fi và băng beta 2 băng. Nếu chạy ở mode beta 2 băng thì nó cho chất lượng video rất tốt, ngang ngửa với lại SVFS vậy. Ngoài ra máy này còn có tính năng auto tracking, chúng ta không cần chỉnh tracking bằng tay. Máy này có thể chạy được tốc độ beta 2 và beta 3. Máy này thiết kế dạng cửa ben, cửa bên ngoài của nó là một mặt mica rất đẹp. Thiết kế này được kế thừa từ model trước đó, đó chính là SL2001. Bên trong đây chỉ có một vài nút vận hành cơ bản mà thôi. Việc thiết kế như vậy giúp cho bảng điều khiển trở nên đơn giản, nhỏ gọn và dễ sử dụng hơn. Tuy vậy nhưng mà nó vẫn được trang bị đủ các tính năng của một đầu Betamax thực thụ bằng việc là sử dụng remote điều khiển. Để có thể cài đặt, chỉnh một vài món hoạt động của máy thì người dùng có thể sử dụng remote điều khiển này và chúng ta thao tác trên màn hình, rất trực quan. Đây chính là một vài nút vận hành băng cơ bản. Ở đây có một vài nút dùng để chọn kênh, chỉnh timer và RAM. Và đây chính là đồng hồ watt dùng để hiển thị thông số. Ở đây chỉ có counter timer mà thôi, không có đèn TVU. Đây chính là cái jack cắm AV input. Đây chính là công tắc dùng để chọn địa chỉ của remote. Chúng ta có thể sử dụng remote để điều khiển nhiều VTR khác nhau. Và ở đây có thể là chọn được 3 địa chỉ VTR, đó chính là VTR1, VTR2 và VTR3. Ở đây chính là công tắc dùng để chọn loại băng, băng L500, L750 và L830. Và đây chính là biến trở dùng để chỉnh độ sắc nét của hình. Đây chính là phía sau của máy, trông khá đơn giản, chỉ có AV output, rồi AV input và hai jack cắm UHF, VHF mà thôi. Tuy khá đơn giản nhưng máy này có cách thiết kế khá đẹp và vintage. Đây chính là bên trong của máy. Đối với những máy Betamax đời cũ thông thường thì là sử dụng khung sắt là nhiều. Nhưng mà đối với máy SL200D này thì sử dụng khung bằng nhựa ha. Thì đây cũng chính là một đặc tính giúp cho máy trở nên nhẹ và nhỏ gọn hơn. Đây chính là bộ nguồn của máy. Để giúp cho máy trở nên nhỏ gọn và nhẹ hơn thì Sony cũng đã sử dụng nguồn xung trong model này. Đây chính là dời cơ của máy. Máy này sử dụng dời cơ 711, phiên bản cuối cùng của Betamax. Dàn cơ này được đánh giá khá cao, thì tuy nhiên tôi cũng không thích loại mẫu này tại vì nó được thiết kế là từ rất nhiều những chi tiết đúc bằng nhựa, rất giòn và dễ gãy. Thì tôi cũng đã gặp rất nhiều những máy beta mà sử dụng dàn cơ này thì đa phần là đều có lỗi. Đa phần lỗi chủ yếu là nằm ở cái bộ máy lót đinh này. Đây chính là bộ máy lót đinh của máy. Ở trong đây có nhiều bánh răng nhựa. Những bánh răng này rất giòn và dễ gãy. Thì khi tôi sửa máy thì gặp rất nhiều những dàn cơ là bị lỗi ở cái lót này. Trong đây có cả hộp số dạng hành tinh nữa. Thì cái bánh răng trong hộp số hành tinh này rất là dễ hỏng. Đây chính là phần hộp băng. Và loại dàn cơ này cũng còn hay gặp một lỗi nữa, đó chính là hay bị vỡ bánh răng của hộp băng này. Những cái chốt nhựa trong đây rất giòn và dễ gãy. Đây chính là hai reel cuốn băng. Hai reel này sẽ được điều khiển bằng một motor phía dưới.
Motor này sẽ ăn khớp với điều thông qua một bánh răng trung gian. Và đây chính là loại động cơ BLDC không chổi than, động cơ ăn khớp trực tiếp, cho ra mô men mạnh và tua băng rất khỏe. Đây chính là phần trống từ của máy. Đối với máy beta thì trên trống từ này chỉ có 2 mép từ mà thôi. 2 mép từ này dùng cho cả phần video và dùng cho cả phần beta hi-fi. Các trống từ beta được thiết kế ở cấu trúc 3 phần, đó chính là phần đứng yên phía trên, phần đứng yên phía dưới và phần đĩa xoay ở giữa. Thiết kế như vậy giúp giảm ma sát giữa băng và trống từ. Tấm card này đó chính là card hi-fi, chuyên dụng để xử lý âm thanh beta hi-fi, và trên đây có dùng chip của Sony, đó chính là chip họ CX. Ở trên mặt này thì có sử dụng rất nhiều những tụ Nichicon. Đối với những máy beta hi-fi của Sony thì phần card âm thanh này được thiết kế khá tốt, cho ra tiếng rất sạch và chi tiết. Tấm card bên phải này đó chính là card tuner RF, và trên đây cũng có sử dụng rất nhiều những tụ Nichicon màu xanh, những tụ chất lượng tốt. Bên trái này đó chính là hộp xử lý tín hiệu, và hộp này được đặt chống nhiễu rất tốt trong một cái hộp kim loại như vậy. Ở bên phải này còn có thêm một hộp xử lý tín hiệu nữa, và hộp này cũng được bọc chống nhiễu rất tốt. Đây chính là hộp xử lý video kỹ thuật số. Hộp này sẽ có tác dụng là giúp cho hình ảnh ở chế độ tạm dừng, kỹ xảo trở nên tốt hơn. Các tín hiệu video analog sẽ đưa đến mạch này. Trong mạch này sẽ có bộ xử lý kỹ thuật số và bộ nhớ, và sau đó nó sẽ tính toán và cải thiện chất lượng hình ảnh tốt hơn. Chip xử lý tín hiệu ở đây là chip của TI. Những đầu video nào được trang bị hộp xử lý kỹ thuật số này cho chất lượng hình ảnh rất tốt. Ở phía dưới đây còn có thêm một mạch nữa, đó chính là mạch dùng để điều khiển các động cơ và dàn cơ. Trên đây cũng dùng toàn những tụ tốt. Trừ cái phần dàn cơ này được thiết kế bằng nhựa và chạy khá kém, thì chúng ta thấy rằng phần mạch điện của máy được thiết kế rất tốt. Thì theo quan điểm của tôi thì máy SL200D này là một máy cũng khá là đáng sưu tầm. Mạch thiết kế rất tốt. Đây chính là phía dưới của máy. Đây chính là tấm mạch men. Tấm mạch men này để lộ ra như vậy, rất dễ sửa chữa và đo đạt tín hiệu. Cách thiết kế mạch của máy này thì khá giống với lại máy Sony KH1. Ở đây chính là phía dưới của phần dàn cơ. Khác với dàn cơ VHS thì phía dưới của dàn cơ beta này nhìn cũng khá là chán ha. Ở đây chính là động cơ trống từ nè. Đây chính là phía dưới của motor cấp tăng. Và đây chính là phía dưới của motor reel cuốn băng. Dàn cơ này chạy hoàn toàn bằng động cơ ăn khớp trực tiếp, không có dây Cora. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau phát một cuốn băng Betamax. Đây chính là một cuốn băng Betamax điển hình. So với VHS thì là băng Betamax thì thiết kế có vẻ như chắc chắn và đẹp mắt hơn nhiều. Hình ảnh của Betamax rất đẹp. So với VHS thì hình ảnh của Betamax đẹp hơn nhiều. Hình ảnh nó có chiều sâu và màu sắc rất tươi. Ngoài ra nếu các bạn dùng máy Betamax để ghi và phát âm thanh hi-fi thì là sẽ cho ra tiếng rất sạch, rất chi tiết. Máy này nếu được trang bị thêm đèn TVU nữa thì sẽ đẹp hơn. Bây giờ tôi thử bấm nút tạm dừng nè. Khi bấm tạm dừng thì hình ảnh trên màn hình này không hề bị sọc, do máy này có sử dụng bộ nhớ kỹ thuật số. Bấm play trở lại nè.
Đây chính là tua nhanh có hình ảnh cũng rất đẹp, không hề bị sọc nhiễu. Và đây chính là tua huy chiều ngược. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu với các bạn về đầu Sony model là SL200D. Đây chính là một máy Betamax Hi-Fi rất chất lượng. Ngoài ra nó còn là model Betamax cuối cùng của Sony, vì vậy nó có giá trị sưu tầm cao. Lần sau tôi sẽ giới thiệu với các bạn thêm nhiều đồ video khác hấp dẫn hơn, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.